xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Eating Show. Lâu lắm rồi mới làm cái show ăn uống trải nghiệm này. Rồi hôm nay chúng ta tiếp tục với series nút review nhá. Ăn thử một số cái món mì lạ, độc lạ ở trên thị trường. Ở đây xem nào. Hôm nay chúng ta sẽ ăn thử cái mì Ý nhá. Hôm nay chúng ta sẽ ăn cái mì Rin Spaghetti sốt cà chua tươi xem như thế nào. Rồi mình đã cầm trên tay có Rin Spaghetti sốt cà chua tươi chuẩn vị Ý. Một cái này thì có size là khoảng 100g. Hạn sử dụng đây. Cái này sử dụng là 8 tháng thì ngày 3 tháng 10. Một sản phẩm của Otogi nhá. Mì Rin. Tiếng thì vừa tiếng Hàn vừa tiếng Ý thế nào. Thành phần của nó là Rin là thương hiệu tiêu biểu của Otogi trong tiếng Hàn, tức là thật. Cái trước mình có nói rồi. Cách nấu này: cho rau sấy khô vào nước rồi đun sôi, cho nước và đun 4 phút. Khi mì chín thì chắt nước ra, để lại một thìa rồi cho gói sốt đều. Như vậy mì này sẽ ăn theo kiểu mì trộn nhé bạn. Mình sẽ đun sôi trước, sau đó thả gói sốt vào, ăn kiểu trộn. Rất là ngon đấy. Xem thành phần nhé. Thành phần thì có là lúa mì, khoai tây, các thứ, rất nhiều thứ luôn. Kính giới, nguyệt quế, tiêu, hỗn hợp rau củ. Và trong sốt 30g thì tổng lượng cà chua tươi được sử dụng là 42g. Sốt 30g mà cô đặc tức là cái này 42g họ taco thì còn 30g. Đọc khó hiểu vãi chưởng. Rồi, như vậy một chút thông tin về sản phẩm này. Mình sẽ cắt ra xem bên trong nó có cái gì nhá. Xem bên trong em Rin Spaghetti ăn kiểu trộn này thì có cái gì nhá. Chúng ta sẽ có một cái size mì bé bé xinh xinh thôi, không phải là lớn đâu. Sợi mì khá là to bản, dày. Trong mì trông khá là cục mịch luôn. Chúng ta sẽ có hai gói sốt. Một là gói sốt spaghetti kiểu Ý này, màu xanh lá cây. Đây là sốt cà chua. Đây chúng ta sẽ có một gói nữa là gói rau. Như vậy cái này chỉ cần chúng ta luộc lên để trần, để lấy gọi là mì trần thôi. Sau đó trộn với cái đây. Cái này thì thả vào luôn cùng với mì. Ok. Rồi đầu tiên là chúng ta sẽ cho cái nồi này lên, đổ nước vào, đun sôi. Trong lúc chờ sôi thì mình sẽ xả trước gói hỗn hợp rau củ sấy của nó vào. Xem có cái gì này. Cắt chưa và hết cân. Cái này như kiểu ngô ấy, cái thứ gì. Rồi, sẽ gói rau vào. Rồi, nước sôi rồi. Cho cái mì này vào. Thế đây thì ghi là cái này chúng ta sẽ nấu trong vòng là 4 phút 30 giây, tức là gần 5 phút. Và khi sợi mì chín thì chúng ta sẽ chắt nước ra và để lại một thìa. Dài thật sự. Kính nữa. Rồi, sau khoảng 4 phút rồi mình sẽ tắt bếp. Nó sẽ đổ vào bát này. Rồi.
mì mà sau khi mình luộc xong chân qua để lại khoảng là bao nhiêu ml nước ấy. Đây là cái nước dùng của nó này. Để xâm sấp một tí nhé. Rồi chúng ta sẽ cho tiếp vào sốt cho vào. Rồi cắt vào sốt này. Sốt này chắc là nó sẽ có nhiều cái chua đấy. Ui, nhiều sốt tương cà mà. Đó. Đây, cái sốt của nó đây. Thử xem cái sốt để xem vị như nào. Cay, ngọt, chua, giống như cái sốt pizza ấy. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều này lên. Sẽ chuyển sang màu đỏ. Mùi khá là không thơm lắm, mùi nó hơi nồng nồng. Đó, em phải để xong sấp nước rồi nhá, không được để khô, thì còn một thìa nước. Mùi khá là kinh rồi và thơm dịu, mùi nó hơi nồng nồng. Rồi, bây giờ mình đã trộn xong rồi. Em có thể thấy màu sắc của nó chuyển sang màu hơi hồng hồng, đỏ so với hình ảnh ở trên này thì có vẻ thì cái này nó xoăn hơn, còn cái này sợi này nó thẳng hơn này. Rồi, bây giờ ăn thử xem nhé nhá. Sợi mì này, cái sợi mì này thì khi luộc rất là dài, thời gian luộc rất là lâu, phải từ 4 đến 5 phút, mà bây giờ nó rất là cứng ấy, như sợi bánh đa. Ăn thử xem ngon nào. Cái sốt nó ngọt ngọt, sợi mì thì dai, luộc 5 phút rồi vẫn còn dai. Mùi thì nó khá là hăng, hơi nồng, mà khi ăn thì mình có vị ngọt như kiểu pizza ấy. Không cay được, nó hơi chua chua, còn ngọt. Mùi thì nó khá là nồng, mùi mình không thích cái mùi này. Vị thì hơi chua, sợi bì thì rất là dai. Khá là mẩy. Sẽ thử cái nước dùng này. Cái nước này chính là nước luộc mì các bạn. Nước không được ngậy lắm. Nước lẩu mì để ăn có một số cái mì trước mình làm thì cái nước lẩu mì nó ăn nó khá là thơm, nó không giống như mùi sốt nấm ấy. Nhưng cái mì này cái vị của nó khá là lạt. Đây, thử nha. Ồ. Thêm một điều nữa là cái size mì này khá là nhỏ, chỉ có 100g thôi. Nghĩ rằng ăn một cái này nó cũng sẽ không được no lắm. Và xem thành phần của nó có cái gì nào. Sốt này thì có nước, cà chua cô đặc, đường, hành tây, sốt spaghetti, gồm có cà chua, hành tây, gia vị,
muối iốt, tỏi, dầu nành, chất làm dày, chất điều vị, chiết xuất ớt, chiết xuất xương bò. Nói chung là có cả nguyệt quế tiêu. Nó khá là nhiều vị nhưng mà ăn nó khá là hắc. Nó có cái vị khác là giống cái vị mà cái gói xem nào, nó có một cái gia vị mà chuyên để tập pizza ấy. Nên mùi nó rất là nồng luôn. Nước của nó này. À đây, nó còn có mấy cái hạt này, không biết là gì. Nhưng mà chỉ khô. Chỉ khô. Cà rốt à. Cà chua này. Ngô này. Trời ơi, các cái vị nó làm siêu mỏng luôn. Cái mì này thì nếu mà so với những số mì trộn như mì tương đen ấy, ramen núp ấy, thì cái này mình ăn thấy mức cái nó không thơm như tương đen nhưng mà nó có mùi. Bạn nào nếu mà ăn pizza quen thì cái vị bánh pizza nướng thì có thể là hợp, nhưng ăn cái vị này mình thấy không hợp lắm. Nhưng mà không cho nước vào. Nếu nước mà trộn cái này rất khó trộn đâu ạ. Đây, tôi còn giấy gia vị này. Đúng có cái bát này húp nó mới ăn được. Rồi như vậy ngày hôm nay chúng ta đã ăn thử món mì spaghetti Jin sốt cà chua tươi chuẩn vị pizza của Togi. Thế mình đánh giá với cái sản phẩm này thì nó mùi khá là gắt anh ạ. Đây là mình không quen lắm với cái vị Ý, mùi kiểu mùi pizza ấy. Ăn nên nó khá không thấy nó hấp dẫn lắm. Nhưng biết đâu đấy với người nào khác thì những cái mùi vị này nó có thể nó sẽ rất là hấp dẫn chẳng hạn. Rồi một lần nữa cả các bạn đã theo dõi video clip và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm review ăn uống khác nhé. Ok, xin chào các bạn.